Xin chào các bạn. Biển Caspi, vùng nước nội địa lớn nhất thế giới, không chỉ là ranh giới tự nhiên giữa châu Âu và châu Á, mà còn là tâm điểm của một trong những cuộc tranh chấp phức tạp nhất thời hậu Xô Viết. 5 quốc gia ven biển gồm Nga, Kazakhstan, Turkmenistan, Iran và Azerbaijan đều tuyên bố quyền lợi tại vùng biển giàu tài nguyên này. Dưới lòng Caspi là trữ lượng khổng lồ về dầu mỏ và khí đốt, ước tính lên tới hàng chục tỷ thùng dầu, khiến cho khu vực trở thành miếng bánh chiến lược của cả khu vực Trung Á và toàn cầu. Tuy nhiên, do Caspi có đặc điểm vừa giống biển vừa giống hồ, nên việc phân định ranh giới chủ quyền và quyền khai thác tài nguyên luôn gây ra sự tranh cãi gay gắt. Các quốc gia ven bờ nhiều lần thương lượng về quy chế pháp lý, nhưng sự khác biệt về cách hiểu và lợi ích năng lượng khiến cho thỏa thuận chung vẫn còn nhiều giới hạn. Chính sự mập mờ ấy đã biến Caspi trở thành không gian cạnh tranh địa chính trị, nơi dầu mỏ, quyền lực và luật pháp quốc tế đan xen trong một bàn cờ phức tạp của thế kỷ 21. Vậy biển Caspi phân chia như thế nào? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về vấn đề này nha. Biển hồ lớn nhất thế giới. Biển Caspi là một vùng nước khổng lồ nằm giữa lòng lục địa Á-Âu. Mặc dù được gọi là biển, nhưng thực chất đây là hồ rộng nhất thế giới, có diện tích khoảng 371.000 km2, lớn hơn cả Việt Nam. Bao quanh Caspi là 5 quốc gia, với Nga ở phía Bắc, Kazakhstan ở phía Đông Bắc, Turkmenistan ở phía Đông Nam, Iran ở phía Nam và Azerbaijan ở phía Tây. Vị trí trung tâm khiến nơi đây trở thành một điểm nối tự nhiên giữa các vùng Đông Âu, Caucasus, Trung Á và Trung Đông. Với kích thước khổng lồ, biển Caspi chứa tới 78.200 tỷ mét khối nước, nhiều nhất trên trái đất và gấp 3 lần vị trí thứ hai là hồ Baikal của Nga. Nó có hình dạng thuôn dài theo trục Bắc Nam, kéo dài hơn 1.200 km, với bề ngang trung bình là 320 km. Độ sâu trung bình ở đây vào khoảng 211 m, nhưng có sự thay đổi giữa các khu vực. Vùng phía Bắc gần Nga và Kazakhstan thường rất nông, có nơi chỉ sâu 5 đến 6 m và chỉ chiếm 1% tổng lượng nước, còn vùng trung tâm thì có thể đạt độ sâu 190 m và chứa khoảng 33% tổng lượng nước. Trong khi tại vùng phía Nam gần Iran lại chìm sâu đột ngột xuống hơn 1.000 m, tạo thành một hố sâu kiến tạo cổ và chứa tới 66% tổng lượng nước. Do phần phía Bắc khá nông nên vào mùa đông, toàn bộ khu vực này sẽ bị đóng băng hoàn toàn trong nhiều tháng liền. Còn phần trung tâm và phần phía Nam không chỉ sâu hơn mà còn ấm hơn đáng kể, nhưng vẫn có thể xuất hiện băng tuyết nếu thời tiết khắc nghiệt. Độ mặn của biển Caspi chỉ là 1,2%, nghĩa là 1 lít nước chứa khoảng 12 gam muối. Con số này chỉ bằng 1/3 độ mặn của đại dương. Đồng thời cũng có sự thay đổi từ Bắc đến Nam với độ mặn tăng dần. Nguyên nhân nằm ở dòng chảy sông Volga, con sông lớn nhất châu Âu đổ vào biển Caspi tại phía Bắc, mang theo khối lượng nước ngọt khổng lồ. Trên thực tế, trong số 130 dòng chảy đi vào hồ lớn nhất thế giới, thì riêng dòng sông Volga đã cung cấp tới 80% tổng lượng nước, trong khi cách thoát nước duy nhất của biển Caspi là bay hơi tự nhiên bởi nó không có cửa ra biển. Điều này khiến cho mực nước biến động mạnh theo khí hậu, có lúc dâng cao gây ngập ven bờ, có lúc lại hạ thấp để lộ ra các vùng đồng bằng mặn và đầm lầy khổng lồ. Dù biển Caspi nằm trong khu vực đặc trưng bởi tính lục địa khô hạn, nhưng chính diện tích mặt nước lớn đã tạo ra những hiệu ứng vi khí hậu đáng kể. Phía Bắc có mùa đông khắc nghiệt với nhiệt độ có thể xuống tới âm 25 độ C, còn mùa hè khô nóng với nắng gắt và gió mạnh. Ngược lại thì khu vực phía Nam, nhất là dọc bờ biển Iran và Azerbaijan, lại chịu ảnh hưởng của khí hậu địa Trung Hải với mùa hè nóng và mùa đông ôn hòa hơn. Địa hình xung quanh ở đây cũng rất đa dạng, với sự xuất hiện của nhiều vùng đất thấp, nhất là vùng trũng Caspia ở phía Bắc với diện tích lên tới 200.000 km2, còn điểm thấp nhất là âm 132 m so với mực nước biển. Trong khi ở phía Tây, Karabogaskon là một đầm phá rộng 18.000 km2. Tên của nó có nghĩa là hồ eo biển đen, do có một khe hở rất hẹp mà nước từ biển Caspi chảy vào. Đầm phá này rất nông, với độ sâu trung bình là 10 m và độ mặn lên tới 35%, gấp 10 lần đại dương và cao hơn cả biển chết. Kết quả là xung quanh không có thảm thực vật, còn người dân thì tập trung vào khai thác muối. Ở phía nam biển Caspi là dãy ao bo dựng đứng, tạo nên bức tường thiên nhiên hùng vĩ ôm lấy mặt nước. Trong đó đỉnh Damavan nằm cách mực nước biển 5.610 m, vừa là điểm cao nhất của Iran, vừa là ngọn núi lửa cao nhất châu Á. Còn dãy Đại Caucasus trải dài từ biển Caspi đến biển Đen, với đỉnh Elbrus cách mực nước biển 5.642 m, cao nhất ở nước Nga và châu Âu. Trong khi ở bên trong có một số hòn đảo nhỏ nằm ven bờ, lớn nhất là đảo Oguja Ada của Turkmenistan với diện tích là 45 km2. Nó được tạo thành từ những cồn cát thấp, chủ yếu được bao phủ bởi cỏ và bụi rậm.
Trong quá khứ, nơi đây từng là địa điểm cư trú của những người mắc bệnh phong, nhưng hiện tại đã không còn ai sinh sống. Tương tự như vậy, các đảo ở biển Caspi hầu hết đều rất nhỏ, khô cằn và không có người ở thường xuyên. Một điểm đáng chú ý là sự cô lập sinh thái của Caspi. Vì tách biệt hoàn toàn với đại dương nên hệ sinh thái ở đây đã tiến hóa độc lập trong suốt hàng triệu năm. Môi trường này nuôi dưỡng hơn 500 loài sinh vật, trong đó có nhiều loài đặc hữu, điển hình như hải cẩu Caspi, từng có tới 1,5 triệu cá thể nhưng hiện chỉ còn 70.000 con. Các vùng ven bờ, đầm lầy và cửa sông Volga cũng là nơi sinh sống của hàng nghìn loài chim di cư. Tuy nhiên, ô nhiễm dầu khí, khai thác quá mức và biến động mực nước đang đe dọa nghiêm trọng đến sự cân bằng sinh thái mong manh của vùng biển này. Kho báu tài nguyên dưới lòng biển. Biển Caspi không chỉ là vùng nước nội địa lớn nhất thế giới mà còn là kho báu năng lượng khổng lồ nằm giữa lòng Á-Âu. Khu vực này rất giàu nhiên liệu hóa thạch với các giếng dầu đã được đào từ thế kỷ thứ 10 để khai thác dầu phục vụ cho cuộc sống hàng ngày, cả mục đích y tế lẫn sưởi ấm và chiếu sáng trong nhà. Đến thế kỷ 16, người châu Âu đã biết đến các mỏ dầu khí phong phú tại địa phương, đặc biệt là tại Baku. Tới đầu thế kỷ 20, Baku trở thành thủ đô dầu mỏ của thế giới khi sản xuất hơn một nửa lượng dầu của toàn cầu. Ngày nay, vùng đất này vẫn còn sở hữu nguồn tài nguyên rất dồi dào. Theo cơ quan thông tin năng lượng Mỹ, trữ lượng đã được chứng minh tại khu vực biển Caspi là 10 tỷ thùng dầu và 7.214 tỷ mét khối khí đốt tự nhiên, trong khi trữ lượng có thể đạt là 233 tỷ thùng dầu và 8.300 tỷ mét khối khí đốt. Những con số ấn tượng ấy khiến cho nơi đây được ví như vịnh Ba Tư thứ hai của thế giới, một kho báu khổng lồ của nhân loại. Các mỏ dầu khí lớn tập trung ở phía Bắc và phía Tây, nơi thềm lục địa nông và dễ khai thác, nhất là mỏ Tengiz, Kashagan và Karachaganak của Kazakhstan, cùng với mỏ Shadenit và tổ hợp Azeri, Chirag, Gunashli ngoài khơi Azerbaijan. Ở phía đông nam, Turkmenistan sở hữu nhiều mỏ khí đốt khổng lồ nằm khá sâu trong nội địa như là Galkinish và Dawletabat, nối dài khu vực Caspi bằng các mạch ngầm tự nhiên. Các nguồn năng lượng này chính là mạch máu kinh tế của cả khu vực, tạo điều kiện cho các nước ven bờ vươn lên trở thành những quốc gia xuất khẩu năng lượng chủ chốt trong không gian hậu Xô Viết. Tuy nhiên, Iran chỉ sở hữu khoảng 1% trữ lượng dầu trong khu vực biển Caspi và chỉ 0,1% khí đốt, trong khi Kazakhstan lại nắm giữ tới 54% dầu mỏ và 25,5% khí đốt, Nga thì có 27% dầu mỏ và 33,1% khí đốt, Azerbaijan là 12% dầu mỏ và 1,7% khí đốt, còn Turkmenistan nắm giữ 6% dầu mỏ và 39,6% khí đốt. Sự phân chia này khiến cho tình hình khu vực này có nhiều xáo động. Nga và Iran là các cường quốc năng lượng hàng đầu thế giới, nhưng phần lớn nguồn tài nguyên lại nằm ở khu vực khác. Trong khi Kazakhstan, Turkmenistan, Azerbaijan chỉ sở hữu các mỏ quanh biển Caspi, nhưng đây là những quốc gia nội lục nên hệ thống đường ống để dẫn dầu khí phải đi qua lãnh thổ nước khác. Do đó, mối quan hệ trong khu vực trở nên cực kỳ phức tạp với cả mâu thuẫn và lợi ích đan xen. Ngoài dầu khí, biển Caspi còn nổi tiếng với nguồn tài nguyên hải sản mà biểu tượng tiêu biểu nhất là cá tầm, được mệnh danh là vàng đen sinh học. Khoảng 90% trữ lượng cá tầm tự nhiên trên thế giới từng tập trung tại Caspi, đặc biệt là các dòng cá tầm beluga, cá tầm sao và cá tầm Nga, vốn được khai thác để sản xuất trứng cá muối, một trong những món ăn xa xỉ nhất hành tinh với giá dao động từ 875 đến hơn 7.500 đô la với mỗi ký. Thậm chí loại trứng cá muối Almas có giá trên 35.000 đô la cho 1 kg. Tuy nhiên, do khai thác quá mức và ô nhiễm môi trường nên số lượng cá tầm tự nhiên đã giảm mạnh, buộc các quốc gia ven bờ phải thiết lập khu bảo tồn và trại nuôi nhân tạo nhằm phục hồi quần thể loài cá này. Dẫu vậy, trứng cá Caspi vẫn giữ vị thế biểu tượng cho sự sang trọng và là nguồn thu ngoại tệ quan trọng của khu vực. Bên cạnh đó, hồ nước lớn nhất sở hữu 160 loài cá khác nhau cùng vô số loài giáp xác và sinh vật phù du. Hệ sinh thái nước lợ độc đáo với độ mặn dao động lớn từ Bắc xuống Nam đã tạo ra một môi trường tiến hóa biệt lập, nên nhiều loài sinh vật chỉ tồn tại tại đây mà không có ở bất kỳ một nơi nào khác. Về mặt sinh thái học, điều này khiến Caspi trở thành một phòng thí nghiệm tiến hóa tự nhiên, vừa có giá trị khoa học, vừa có giá trị sinh học kinh tế to lớn. Một tài nguyên khác ít được nhắc đến nhưng rất quan trọng là muối khoáng và bùn khoáng. Các vùng ven biển ở phía đông và nam của Caspi, đặc biệt ở Turkmenistan và Iran, có nhiều đầm lầy muối, hồ mặn và tầng bùn khoáng dày được hình thành do quá trình bốc hơi mạnh. Lượng muối này không chỉ được sử dụng trong công nghiệp hóa chất mà còn là nguyên liệu quý trong du lịch trị liệu và y học tự nhiên. Một số khu nghỉ dưỡng ven bờ Caspi như là Naftalan ở Azerbaijan
đã nổi tiếng nhờ tắm bùn dầu tự nhiên được cho là có tác dụng chữa bệnh khớp, da liễu và thần kinh. Một điểm đặc biệt là lòng Caspi chứa nhiều khoáng sản rắn hiếm gặp như là mangan, sắt, đồng và barit tích tụ trong các trầm tích cổ. Dù phần lớn các mỏ này chưa được khai thác quy mô lớn, song nhiều khảo sát địa chất đã phát hiện các giải khoáng dầu kim loại dưới lớp bùn biển, mở ra khả năng khai thác trong tương lai. Một số khu vực cũng chứa khí heli tự nhiên, một loại khí hiếm được sử dụng trong công nghệ cao và y học, được chiết tách trong quá trình khai thác dầu khí. Ngoài ra, bức xạ mặt trời và gió mạnh quanh Caspi cũng được coi là dạng tài nguyên năng lượng mới. Các vùng sa mạc Kazakhstan và Turkmenistan ven biển có mức bức xạ mặt trời trung bình trên 2.500 giờ mỗi năm, thuận lợi cho việc phát triển điện mặt trời cũng như điện gió. Ở Azerbaijan, hướng gió từ biển thổi vào vùng đồng bằng Baku quanh năm, tạo điều kiện cho các trại tuốc bin gió ven bờ, giúp giảm phụ thuộc vào dầu mỏ truyền thống. Như vậy, Caspi không chỉ là nơi chứa năng lượng hóa thạch mà còn là vùng năng lượng chuyển tiếp giữa quá khứ dầu khí và tương lai năng lượng sạch. Biển hay hồ, cuộc tranh cãi không có hồi kết. Trong suốt hàng thế kỷ, Caspi từng được coi là vùng nước chung của hai quốc gia, Liên Xô và Iran. Theo các hiệp ước ký kết vào năm 1921 và năm 1940, hai bên thống nhất rằng Caspi là biển chung, nơi tàu thuyền hai nước được tự do lưu thông, còn việc khai thác tài nguyên sẽ do thỏa thuận song phương điều chỉnh. Tuy nhiên, khi Liên Xô tan rã, ba quốc gia mới độc lập là Kazakhstan, Turkmenistan và Azerbaijan nổi lên, làm thay đổi hoàn toàn cục diện. Họ cho rằng cần phân chia lại Caspi dựa trên ranh giới quốc gia hiện đại, tương tự như cách phân chia thềm lục địa trên biển quốc tế. Trong khi Iran lại muốn duy trì quy chế biển chung vì nếu phân chia theo tỷ lệ đường bờ, phần của nước này sẽ nhỏ hơn nhiều so với các quốc gia còn lại. Cụ thể thì Caspi sở hữu 4.745 km đường biển, trong đó Kazakhstan chiếm phần nhiều nhất với 1.422 km, theo sau lần lượt là Turkmenistan 1.035 km, Azerbaijan 813 km, Nga 747 km, còn Iran chỉ có 728 km, ít nhất trong số các nước ven bờ. Vấn đề lớn nhất nằm ở câu hỏi, Caspi là biển hay hồ? Nếu như nó được coi là biển thì việc phân chia sẽ tuân theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, có nghĩa là mỗi quốc gia sẽ có vùng lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa riêng biệt. Nhưng nếu Caspi được xem là hồ thì toàn bộ vùng nước phải được chia đều theo thỏa thuận chung của các nước ven bờ. Vì vậy, chỉ riêng việc xác định bản chất pháp lý của Caspi đã kéo dài hơn 2 thập kỷ thương lượng liên tục, với hàng chục vòng đàm phán đã diễn ra mà chưa đạt được sự đồng thuận hoàn toàn. Nga, Kazakhstan và Azerbaijan là ba nước có lập trường gần nhau nhất. Họ muốn chia Caspi theo nguyên tắc trung tuyến, tức là mỗi nước được quyền sở hữu khu vực lòng biển nằm đối diện đường bờ của mình, được xác định theo khoảng cách đều nhau từ hai bên bờ. Nhờ bờ biển dài và vị trí thuận lợi, Kazakhstan là nước được hưởng lợi nhiều nhất khi giành được quyền kiểm soát các mỏ dầu khổng lồ ở phía Bắc như là Kashagan và Tengiz. Nga cũng giữ quyền quản lý vùng biển phía Bắc, nơi nông và dầu tài nguyên sinh học, trong khi Azerbaijan kiểm soát khu vực phía Tây, bao gồm mỏ dầu Azeri, Chirag và Gunasli, vốn là trụ cột kinh tế của nước này. Ngược lại, Iran luôn phản đối cách chia theo trung tuyến, với đường bờ biển Caspi chỉ chiếm 15,3% tổng chiều dài. Nếu chia theo tỷ lệ thì nước này sẽ kiểm soát ít lãnh hải nhất. Do đó, họ kiên quyết đòi chia đều và mỗi nước đều nhận được 20% mặt biển. Quan điểm của quốc gia này dựa trên lập luận rằng Caspi không thông với đại dương nên không thể áp dụng luật biển quốc tế mà phải được xem là hồ chung, nơi mỗi nước có quyền bình đẳng như nhau. Sự bất đồng ấy khiến các cuộc đàm phán giữa Iran và các nhóm phương Bắc liên tục bế tắc trong suốt nhiều năm. Hơn nữa, Turkmenistan là quốc gia nằm ở phía đông nam Caspi, cũng có lập trường riêng. Nước này ủng hộ chia theo trung tuyến nhưng lại tranh chấp trực tiếp với Azerbaijan về vùng khai thác dầu Kepas, nơi cả hai cùng tuyên bố chủ quyền. Khu vực này từng chứng kiến nhiều vụ đối đầu căng thẳng khi tàu thăm dò của bên này bị bên kia cảnh cáo hoặc là đuổi ra khỏi vùng biển tranh chấp. Bởi vậy, Caspi không chỉ là vấn đề phân chia địa lý mà còn là mặt trận căng thẳng giữa lợi ích năng lượng và chủ quyền quốc gia. Sau nhiều năm thương lượng, bước ngoặt quan trọng xuất hiện vào năm 2018 khi Công ước về quy chế pháp lý biển Caspi được đăng ký tại thành phố Aktau của Kazakhstan. Đây là thỏa thuận lịch sử mà cả 5 quốc gia đều tham gia nhằm tạo ra khung pháp lý cơ bản cho việc quản lý Caspi. Theo đó, các bên thống nhất rằng đây không phải là biển, cũng không phải là hồ, mà là một thực thể pháp lý đặc biệt. Công ước quy định rõ, mỗi nước có quyền tài phán đối với 27,78 km lãnh hải, cộng thêm 18,52 km quyền đánh bắt cá độc quyền trên bề mặt.
phần còn lại là vùng biển quốc tế được các nước trong khu vực sử dụng chung. Tuy nhiên, đáy biển và tài nguyên bên dưới sẽ được phân chia song phương giữa các nước láng giềng theo nguyên tắc đồng thuận. Mặc dù Công ước Arktau đã giúp giảm căng thẳng và tạo nền tảng hợp tác, nhưng nó không giải quyết triệt để vấn đề ranh giới chính xác. Các đường phân định cụ thể vẫn phải được đàm phán riêng giữa từng cặp quốc gia. Đến nay, Nga, Kazakhstan và Azerbaijan đã hoàn tất phân định. Tuy nhiên, Azerbaijan và Turkmenistan vẫn đang tiếp tục tranh chấp mỏ Kepas, trong khi Iran tiếp tục đòi hỏi 20% lãnh hải chồng lấn trên khu vực mà Azerbaijan và Turkmenistan đưa ra yêu sách. Ngoài yếu tố pháp lý, việc phân chia còn chịu ảnh hưởng mạnh từ yếu tố địa hình và khí hậu. Phần phía bắc của Caspi rất nông nên dễ xác định ranh giới, nhưng phần phía nam lại sâu hơn 1.000 mét, khiến cho việc khoan thăm dò và vẽ ranh giới lòng biển gặp khó khăn kỹ thuật. Hơn nữa, mực nước Caspi liên tục thay đổi do biến động khí hậu, có lúc dâng, có lúc rút hàng mét, khiến cho đường bờ biển dịch chuyển đáng kể theo thời gian. Vì vậy, việc xác định đường phân định cố định luôn phải đi kèm với yếu tố quan trắc và điều chỉnh định kỳ. Về mặt chiến lược, Caspi không chỉ là câu chuyện của 5 quốc gia ven bờ mà còn là tâm điểm của nhiều cường quốc ngoài khu vực. Dù điều này vượt ra ngoài phạm vi địa lý tự nhiên, nhưng không thể phủ nhận rằng việc phân chia Caspi ảnh hưởng trực tiếp đến hành lang năng lượng Á-Âu, nhất là tuyến ống dẫn dầu và khí đốt đi qua Azerbaijan, Kazakhstan và Turkmenistan. Vì vậy, mỗi quyết định về ranh giới đều tác động đến quyền kiểm soát đường ống cũng như an ninh năng lượng của khu vực. Tuyến giao thông chiến lược. Biển Caspi, vùng nước nội địa khổng lồ nằm giữa lòng lục địa Á-Âu, không chỉ là trung tâm năng lượng mà còn là điểm giao thoa giao thông quan trọng nhất của khu vực Trung Á và vùng Caucasus. Dù bị cô lập với đại dương, nhưng nơi đây vẫn giữ vị thế cửa ngõ nội địa chiến lược khi hàng hóa, năng lượng và con người qua lại giữa châu Âu và châu Á, một không gian nơi đường biển, đường sắt và đường ống năng lượng giao nhau trong cùng một bản đồ. Về phía Tây Bắc, Nga sở hữu cảng Astrakhan nằm bên bờ sông Volga, vận chuyển 4.300.000 tấn mỗi năm. Hàng hóa từ sâu bên trong nội địa được tập kết lại rồi vận chuyển bằng tàu xuống biển Caspi. Không chỉ vậy, kênh đảo Volga Don dài 101 km là cầu nối giữa biển Azov và biển Đen. Nhờ đó, dù Caspi là vùng nước kín, các tàu hàng vẫn có thể đi tới Địa Trung Hải mà không cần trung chuyển bằng đường bộ. Còn cảng Makhachkala nằm xa hơn về phía nam, vận chuyển 2,9 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Hiện nay, chính phủ Nga đang có dự án nâng cấp lên 15 triệu tấn, bao gồm 10 triệu tấn dầu mỏ, 1,5 triệu tấn ngũ cốc và 3,5 triệu tấn hàng hóa khác, từ đó biến nơi đây trở thành cửa ngõ mới của miền Nam xứ Bạch Dương. Về phía đông bắc Caspi, Kazakhstan sở hữu cảng Aktau, trung tâm thương mại và dầu khí lớn nhất nước này. Nó vận chuyển tới 11 triệu tấn hàng hóa mỗi năm, bao gồm dầu mỏ, kim loại, ngũ cốc. Còn cảng Kurik nằm gần đó đi vào hoạt động từ năm 2016 và hiện vận chuyển 2 triệu tấn hàng hóa mỗi năm, trong khi công suất tối đa đã lên tới 6 triệu tấn. Ở phía đông nam, Turkmenistan sở hữu cảng Turkmenbashi. Nó được hoàn thành vào tháng 10 năm 1896 rồi được tái thiết đầu thế kỷ 21 với việc xây dựng các bến tàu, kho bãi và những cơ sở vật chất khác. Sau đó nơi này tiếp tục được nâng cấp với dự án trị giá 2 tỷ đô la kéo dài từ năm 2013 đến năm 2018. Hiện nay, cảng Turkmenbashi xử lý hơn 8.300.000 tấn hàng hóa mỗi năm, trong khi công suất tối đa lên tới 17 triệu tấn, trở thành đầu mối trung chuyển của khu vực Trung Á vốn không giáp biển. Ở phía nam, Iran không phát triển mạnh giao thương tại biển Caspi. Cảng lớn nhất ở khu vực này là cảng Anzali, chỉ vận chuyển 1 triệu tấn hàng hóa mỗi năm, cho dù công suất tối đa là 7 triệu tấn. Trong khi ở phía tây biển Caspi, Azerbaijan là trung tâm giao thương nổi bật nhất, với cảng Baku là cảng lớn nhất và hiện đại nhất khu vực, nhưng chính phủ nước này hiện có tham vọng rất lớn khi đang tiến hành nâng cấp mạnh mẽ. Giai đoạn 1 có công suất 15 triệu tấn hàng hóa và 100.000 thêu, còn giai đoạn 2 nâng lên 25 triệu tấn hàng hóa và 500.000 thêu, biến cảng Baku trở thành cửa ngõ trung chuyển giữa Trung Á và Caucasus, giữa châu Âu và châu Á. Bên cạnh đó, các quốc gia trong khu vực cũng đang ấp ủ nhiều dự án giao thông. Điển hình là hành lang vận tải quốc tế Bắc Nam dài tới 7.200 km, kết nối giữa Nga, Azerbaijan, Iran và Ấn Độ. Còn phương án thứ hai có thể bỏ qua Azerbaijan mà đi qua biển Caspi. Nó ngắn hơn 40% và rẻ hơn 30% so với tuyến đường truyền thống qua kênh đào Suez. Tuy nhiên, siêu dự án này vẫn tiếp tục bị trì hoãn, chủ yếu do trở ngại về hạ tầng, tài chính và chính trị. Mạng lưới đường sắt và cảng biển giữa các nước thành viên vẫn chưa được đồng bộ, trong khi thủ tục hải quan, cấp phép và thanh toán xuyên biên giới vẫn còn phức tạp.
các lệnh trừng phạt quốc tế áp lên Iran và Nga cũng khiến cho việc đầu tư và vận chuyển khó khăn. Ngoài ra, sự khác biệt kỹ thuật như là khổ đường ray giữa Iran với các nước thuộc Liên Xô cũ đã làm cản trở kết nối trực tiếp. Hệ quả là tiến độ dự án chậm hơn nhiều so với kế hoạch ban đầu, dù nó có tiềm năng lớn. Tiếp theo là hành lang giữa kéo dài hơn 7.000 km, đi từ Trung Quốc qua Kazakhstan, biển Caspi, Azerbaijan, Georgia và Thổ Nhĩ Kỳ. Từ đó hàng hóa có thể được vận chuyển tiếp tới châu Âu thông qua Biển Đen hoặc là Địa Trung Hải. Nó không chỉ ngắn hơn nhiều so với tuyến đường qua kênh đảo Suez mà còn tránh được điểm nghẽn Malacca. Còn hành lang phía Bắc vừa dài hơn đáng kể, vừa chủ yếu đi qua Nga, quốc gia đang phải hứng chịu nhiều lệnh trừng phạt từ Liên minh châu Âu. Trong thời gian gần đây, Trung Quốc tiếp tục đẩy mạnh sáng kiến vành đai và con đường với hành lang giữa là một trụ cột không thể thiếu. Một điểm nổi bật khác của giao thông Caspi là hệ thống đường ống năng lượng với trọng tâm là Baku, thủ đô của Azerbaijan. Tuyến nổi tiếng nhất là đường ống Baku, Tbilisi, Ceyhan với chiều dài 1.768 km và điểm cuối nằm tại Địa Trung Hải. Nó đạt công suất là 1 triệu thùng dầu mỗi ngày, giúp vận chuyển dầu mỏ của Azerbaijan tới châu Âu và không cần qua Nga hoặc là Iran. Tương tự như vậy, đường ống Baku-Suspa có chiều dài 833 km và đi tới bờ Biển Đen của Georgia với công suất 145.000 thùng mỗi ngày. Còn đường ống Baku-Novorossiysk dài 1.330 km và đi qua lãnh thổ Nga hiện đã suy giảm vai trò nghiêm trọng. Dù được thiết kế với công suất 105.000 thùng mỗi ngày, nhưng trên thực tế, nó chỉ vận chuyển 35.700 thùng. Trong khi đường ống Nam Kafkas đi từ Baku qua Tbilisi tới Erzurum với chiều dài 692 km và vận chuyển 24 tỷ mét khối khí đốt. Hiện nó cung cấp khí tự nhiên của Azerbaijan cho Georgia và Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng trong tương lai, công trình này có thể được kết nối với một hệ thống lớn hơn. Cụ thể thì hành lang khí đốt phía Nam đi tới Hy Lạp, Albania và Ý có thể vận chuyển 60 cho đến 120 tỷ mét khối mỗi năm. Dự án này có tổng số vốn đầu tư ước tính lên tới 35 tỷ đô la, nhằm mục đích là giảm sự phụ thuộc vào dầu khí của Nga. Tuy nhiên, nó lại bị phản đối do có thể ảnh hưởng xấu tới môi trường và chính phủ Azerbaijan bị cáo buộc vi phạm nhân quyền. Còn đường ống Nabucco dài 3.893 km và có thể vận chuyển 31 tỷ mét khối khí mỗi năm tới Bulgaria, Romania, Hungary, Áo, Cộng hòa Séc và Đức. Nó ước tính tiêu tốn 12,3 tỷ đô la và cũng vấp phải nhiều tranh cãi. Do sức ép của Nga với các nước Trung Âu và Đông Âu, dự án đã bị hủy bỏ vào tháng 6 năm 2013, nhưng với tình hình hiện nay, nó có thể được hồi sinh trong tương lai gần. Không chỉ vậy, ngoài nguồn khí đốt từ Azerbaijan thì Turkmenistan và Kazakhstan cũng muốn tham gia vào thị trường châu Âu với các đường ống mới nối tới Baku. Nhưng do cả Nga và Iran đều phản đối rất dữ dội, hiện vẫn phải trung chuyển dầu khí qua hai quốc gia này để đưa tới châu Âu. Theo đó, liên doanh đường ống Caspia dài 1.510 km, vận chuyển 1.400.000 thùng mỗi ngày. Nó đi từ mỏ Tengiz của Kazakhstan qua cảng Novorossiysk của Nga. Trong khi hệ thống đường ống dẫn khí Trung Á trung tâm có chiều dài hơn 2.000 km, vận chuyển 90 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm. Nó đi từ Turkmenistan qua Uzbekistan và Kazakhstan tới Nga. Đặc biệt, Iran, quốc gia sở hữu trữ lượng khí đốt lớn thứ hai thế giới với 34.000 tỷ mét khối, chỉ đứng sau Nga nhưng vẫn phải nhập khẩu khí tự nhiên từ các nước láng giềng. Đó là do các mỏ dầu khí của Iran tập trung hết ở phía Tây Nam, còn ở phía Bắc hầu như không có gì. Vì vậy, đường ống Kopje-Kakui dài 200 km đã được khánh thành vào năm 1997 và vận chuyển 8 tỷ mét khối khí mỗi năm từ Turkmenistan sang Iran. Sau đó, đường ống Dawletabad-Sarak-Khangiran dài 182 km đã được đi vào hoạt động vào năm 2010 với công suất lên tới 12 tỷ mét khối khí mỗi năm, giúp Iran giảm đáng kể áp lực thiếu hụt năng lượng ở miền Bắc. Tuy nhiên, quan hệ năng lượng không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Cuối năm 2016, Turkmenistan ngừng cung cấp khí đốt sau khi Iran nợ 1,8 tỷ đô la. Sự gián đoạn nhiều năm khiến cho Tehran phải tăng khai thác nội địa và đối mặt với tình trạng thiếu hụt nghiêm trọng trong mùa đông. Mãi đến tháng 11 năm 2021, thỏa thuận ba bên Iran, Turkmenistan, Azerbaijan đã được ký kết, cho phép hoán đổi khí đốt. Theo cơ chế này, Turkmenistan gửi khí sang Iran ở biên giới phía đông, còn Iran chuyển lượng tương đương sang Azerbaijan, bao gồm cả vùng lãnh thổ tách rời Nakhchivan. Khối lượng ban đầu là 1,5 cho đến 2 tỷ mét khối khí mỗi năm, nhưng có thể tăng gấp đôi nếu hạ tầng được mở rộng. Mới đây, vào tháng 4 năm 2025,
Nga và Iran đã đạt được thỏa thuận sơ bộ về việc Moscow sẽ cung cấp 55 tỷ mét khối khí mỗi năm cho đối tác. Thay vì xây dựng đường ống qua biển Caspi có thể tốn tới hàng chục tỷ đô la và bị các nước láng giềng phản đối, Nga và Iran sẽ trung chuyển qua Azerbaijan. Mục tiêu của Moscow không chỉ là thị trường Iran mà xa hơn là có thể hướng tới Pakistan và Ấn Độ. Chưa dừng lại ở vận tải thương mại, Caspi còn có ý nghĩa chiến lược trong giao thông quân sự và an ninh khu vực. Nga hiện đang duy trì tiểu hạm đội Caspi với lực lượng hải quân mạnh nhất vùng, với căn cứ chính tại Astrakhan và Makhachkala. Nó có 14 tàu chiến mặt nước, 8 tàu đổ bộ, 8 tàu quét mìn và 3 tàu chống phá hoại. Những quốc gia khác cũng có lực lượng hải quân riêng, nhưng chủ yếu phục vụ bảo vệ tuyến vận tải và cơ sở dầu khí. Và trên đây là cách các quốc gia phân chia biển Caspi cũng như vấn đề tranh chấp dầu khí. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.